PJ Beach Nusa. Bãi biển tuyệt đẹp này nằm trong công viên quốc gia Nusa, chỉ cách vịnh Laguna 20 phút đi bộ, gần lối vào công viên. Vì vậy, nếu bạn không có nhiều thời gian để khám phá, thì đó là một nơi lý tưởng để dành thời gian ra ngoài và đánh giá cao sự yên tĩnh và cảnh biển tuyệt đẹp của công viên. Bãi biển quay mặt về phía bắc, tây bắc này được bao quanh bởi những cây dứa dại rợp bóng mát và nhiều tảng đá bằng phẳng để trải thảm dã ngoại hoặc thậm chí là chợp mắt sau bữa trưa, tránh xa sự hối hả và nhộn nhịp của khu thành phố Hastings. Các hồ đá gần mặt nước rất thú vị để khám phá khi thủy triều xuống và là nơi sinh sống của vô số sinh vật biển, bao gồm cua, cá và hải quỳ. Tuy nhiên, điểm đá lại phổ biến với những người lướt sóng tại địa phương có kinh nghiệm, những người biết cách tránh những tảng đá và được biết đến với những con sóng dốc, rỗng khi thủy triều xuống và những con sóng lớn chậm khi thủy triều lên.